Xin chào các bạn đã quay lại với kênh Cô Ba Bình Dương. Nếu các bạn thích ăn bò kho nhưng đang muốn tìm ý tưởng mới để không bị nhàm chán, chắc chắn video này sẽ giúp ích cho bạn. Hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau nấu món bò hầm mới nha. Nhìn thì hơi giống bò kho, nhưng cách nấu và hương vị có nét đặc trưng rất riêng, không thể lẫn được. Bảo đảm ai thích bò kho cũng sẽ thích mê món này mà không bao giờ ngán luôn. Nào chúng ta cùng vào bếp làm ngay nha. Chúng ta có thể xem những thành phần nguyên liệu chi tiết, hình ảnh nguyên liệu cụ thể để thực hiện món này ở cuối video, hoặc tham khảo những dụng cụ nhà bếp mình hay sử dụng bên dưới phần mô tả của video. Bây giờ mình sơ chế những nguyên liệu này trước nha các bạn. Xắt củ hành tím ra và băm nhỏ ra. Xong rồi các bạn băm thêm 2 tép tỏi nữa ha. Hành tây này mình cắt đôi, nửa củ thì cắt mối cau, còn nửa củ còn lại để chút nữa mình cho vào nấu chung với thịt cho thơm. Tiêu xanh thì các bạn dùng 4 đến 5 chuỗi, tách hạt ra và mình cho vào bịch chip đập dập. Mình dùng tiêu ngâm nha các bạn, nếu mà các bạn có tiêu tươi mình dùng sẽ thơm hơn rất là nhiều. Thịt bắp bò này các bạn rửa sạch với muối và giấm ha. Sau đó thì các bạn cắt miếng to, cạnh khoảng 5 đến 6 cm. Khi hầm thì thịt còn teo nữa lại là vừa nha các bạn. Đối với những món hầm hoặc kho, các bạn nên chọn thịt bắp bò, nạm bò hoặc là thịt vai, có vừa nạc vừa gân, ăn sẽ hấp dẫn hơn rất là nhiều. Cắt như vậy là vừa nè các bạn. Mình cho qua thố để ướp luôn ha. Với 1 kg thịt mình sẽ ướp vào đây 1 muỗng canh bột nêm, 1 muỗng canh dầu hào, 1 muỗng canh nước tương, nửa muỗng cà phê muối, 1 muỗng canh hành tím băm, nửa muỗng canh tỏi băm và 1/2 lượng tiêu đập dập lúc nãy, khoảng chừng 1 muỗng canh nha các bạn. Xong rồi các bạn trộn đều lên. Sau đó mình cho thêm 1 muỗng canh rưỡi màu dầu điều để thịt bóng mềm, đồng thời tạo màu đẹp cho thịt. Trộn đều lên một lần nữa và mình để ít nhất là 40 phút cho thịt thấm nha. Đối với những món nấu thời gian ướp lâu, thịt thấm sâu càng ngon hơn nha các bạn. Các bạn có thể ướp qua đêm hoặc là từ 4 đến 6 tiếng cũng được. Bây giờ sau 1 tiếng rồi thì mình đi hầm thịt nha. Cho vào nồi khoảng 2 muỗng canh dầu. Mình cho hành tím và tỏi vào phi thơm. Kế đến là tiêu xanh đập dập. Tiêu xanh thường là tiêu non đó, nên vị cay rất ít, chủ yếu là tạo hương vị đặc trưng của món ăn, nên các bạn yên tâm về độ cay nha. Mình tiếp tục cho vào 1 muỗng canh sốt cà chua. Một ít cà chua sẽ giúp món ăn thêm hương vị, đồng thời tạo màu đẹp cho món ăn. Nếu mà không có sốt cà hộp thì các bạn có thể thay thế bằng 2 trái cà chua băm nhỏ cũng được ha. Xào lên cho dậy mùi thơm. Sau đó thì mình cho phần thịt đã ướp vào, đảo đều lên. Lúc này các bạn tăng lửa trên mức trung bình và mình xào trong 10 phút cho đến khi thịt săn lại ha. Phần thịt bây giờ săn lại rất là thơm luôn. Mình tiếp tục cho vào đây 500 ml nước dừa và 500 ml nước lọc. Nửa củ hành tây còn lại các bạn cho vào ninh chung cho thơm nha. Nấu sôi lên và hớt bọt. Sau đó thì các bạn hạ lửa nhỏ dưới mức trung bình và mình đậy nắp lại để ninh cho thịt mềm ha. Trong khi chờ thịt mềm mình sẽ sơ chế phần khoai tây và cà rốt. Mình bào vỏ cho sạch. Xong rồi sắn cà rốt ra như thế này. Tùy các bạn thích cắt hoặc tỉa hoa cũng được ha. Khoai tây này nhỏ nên mình để nguyên củ. Nếu dùng củ khoai tây lớn thì các bạn nên cắt ra nha. Mình rửa sạch với 2 lần nước và để ráo. Tiếp theo mình sẽ chiên sơ phần khoai tây để khi nấu không bị rã đó các bạn. Cho vào chảo 4 muỗng canh dầu. Sau đó thì mình cho khoai vào.
Mình chiên hơi xém vàng bên ngoài như vậy là được rồi nè. Quay lại với nồi thịt hầm. Phần thịt bò mình đã hầm được 1 giờ 15 phút rồi các bạn. Thịt cũng đã mềm rồi. Trong quá trình hầm các bạn nên thêm nước vào để bù lại lượng nước đã bốc hơi nhé. Mình thêm vào 500ml nước. Bây giờ thì mình cho cà rốt và khoai tây vào, nấu thêm 10 phút nữa cho mềm. Cho thêm vài nhánh tiêu xanh để trang trí nè. Sau đó thì các bạn nếm lại nha. Mình thêm vào nửa muỗng canh hạt nêm. Vậy là vừa rồi đó các bạn. Tuy nhiên các bạn có thể điều chỉnh theo khẩu vị gia đình các bạn nhé. Bạn nào thích nước sánh nhẹ có thể cho thêm một ít bột năng. Mình hòa tan và mình cho vào từ từ ha. Mình thì thấy như vậy cũng được rồi nên không phải cho bột năng nữa. Và cuối cùng thì mình cho hành tây vào nha. Như vậy mình đã hoàn thành xong món ăn rồi đó các bạn. Món này mình ăn nóng mới ngon nha. Ăn kèm với bánh mì, bún hoặc là cơm đều ngon. Nhưng hợp nhất vẫn là ăn với bánh mì nha. Mình cùng nhau thưởng thức món bò hầm tiêu xanh thôi. Phần thịt bắp bò mềm, thơm mùi tiêu xanh đặc trưng. Có gân dẻo dai, ăn rất là hấp dẫn. Khoai tây mềm nhưng không rã. Cà rốt vừa chín tới vẫn giữ được độ ngọt vốn có. Nước hầm thơm, cay nhẹ của mùi tiêu non. Lạ và kích thích vị giác lắm. Vị mặn vừa, hơi ngọt nhẹ, chấm bánh mì là hết ý luôn các bạn. Chúc các bạn nấu và ăn ngon miệng với bò hầm tiêu xanh nha. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Nếu thích cách mình chia sẻ, nhớ gửi cho bạn bè cùng xem. Bấm like và đăng ký kênh để xem nhiều món ăn mới của mình. Các bạn cũng có thể truy cập website cobabình dương.com để xem công thức nấu ăn dưới dạng bài viết. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong video kỳ tới nha.